ngày 11 tháng 5 năm 2022 thêm 2.758 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch của Bộ Y tế ngày 11 tháng 5 cho biết có 2.758 ca mắc COVID-19 tại 53 tỉnh, thành phố, trong ngày có gần 2.600 ca khỏi. Nâng tổng số khỏi tại Việt Nam lên hơn 9,32 triệu người. Tính từ 16 giờ ngày 10 tháng 5 đến 16 giờ ngày 11 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 2.758 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, giảm 96 ca so với ngày trước đó. Tại 53 tỉnh, thành phố có 1.921 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 538, Nghệ An 178, Phú Thọ 159, Bắc Ninh 130, Bắc Giang 101, Quảng Ninh 98, Yên Bái 95, Tuyên Quang 92, Vĩnh Phúc 88, Quảng Bình 83. Bắc Cạn 75, Nam Định 74, Lào Cai 69, Thái Bình 62, Hà Nam 61, Hưng Yên 60, Lâm Đồng 57, Đà Nẵng 56, Hải Dương 52, Ninh Bình 49, Hải Phòng 42, Thái Nguyên 40, Đắk Nông 34. Cao Bằng 33, Sơn La 33, Bình Dương 31, Bà Rịa Vũng Tàu 29, Quảng Ngãi 29, Hòa Bình 28, Hà Tĩnh 27, Quảng Trị 26, Hà Giang 25, Lạng Sơn 24, Thành phố Hồ Chí Minh 23, Điện Biên 20. Bình Phước 18, Thanh Hóa 15, Lai Châu 15, Bến Tre 14, Gia Lai 14, Tây Ninh 12, Bình Định 9, Vĩnh Long 7, Bạc Liêu 5, Hậu Giang 5, Thừa Thiên Huế 5, Bình Thuận 5, Khánh Hòa 5. Phú Yên 3, Cà Mau 2, Long An 1, Trà Vinh 1, Đồng Tháp 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ trừ 71, Vĩnh Phúc trừ 68, Quảng Trị trừ 48. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Giang cộng 83, Nghệ An cộng 69, Quảng Bình cộng 37. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua: 3.075 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.683.972 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 107.962 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.676.220 ca. Trong đó có 9.324.706 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.593.147, Thành phố Hồ Chí Minh 608.799, Nghệ An 483.023, Bắc Giang 385.964, Bình Dương 383.572. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 2.589 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.327.523 ca thở oxy qua mặt nạ, 278 ca thở oxy dòng cao SFNC, 41 ca thở máy không xâm lấn, 17 ca thở máy xâm lấn, 27 ca ECMO, 2 ca từ 17 giờ 30 ngày 10 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 11 tháng 5 ghi nhận 2 ca tử vong tại Hậu Giang 1, Trà Vinh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.060 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN.
tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 10 tháng 5 có 303.665 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 216.142.873 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 196.690.031 liều, mũi 1 là 71.453.777 liều, mũi 2 là 68.663.363 liều. Mũi 3 là 1.505.968 liều, mũi bổ sung là 15.247.955 liều, mũi nhắc lại là 39.818.968 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.394.651 liều, mũi 1 là 8.914.966 liều, mũi 2 là 8.479.685 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 2.058.191 liều, mũi 1.